đối tượng từng có một tiền án về tội cướp tài sản đã giấu gói ma túy đá vừa mua với giá 5 triệu đồng vào chỗ kín. Tổ công tác I-13-141 phát hiện và kịp thời bắt giữ, trong sự ngạc nhiên của đối tượng, vì cứ ngỡ giấu vậy là kỹ lắm rồi. Xe clip giấu ma túy trong chỗ kín, đối tượng xăm trổ vẫn bị cảnh sát 141 phát hiện. Nam thanh niên giấu ma túy trong vùng kín vẫn không thể thoát, bắt quả tang hot girl 22 tuổi bán ma túy, giấu, hàng cấm, trong phòng ngủ. Chiều ngày 15 tháng 3 năm 2019, tổ công tác đặc biệt I-13-141 do Đại úy Lê Mạnh Hưng, Phó đội trưởng đội cảnh sát giao thông số 7, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội, làm tổ trưởng, thực hiện nhiệm vụ tại đường Tố Hữu, Vạn Phúc, phường Vạn Phúc, quận Hà Đông. Tới 14 giờ, tổ công tác phát hiện hai nam thanh niên đi trên chiếc xe máy quay có biểu hiện nghi vấn, nên đã dừng xe để kiểm tra. Trong quá trình kiểm tra, đối tượng xăm trổ ngồi sau đã có những dấu hiệu lạ, nên các trinh sát đã quan sát kỹ từng chi tiết. Sau đó, trinh sát phát hiện người này giấu một gói ma túy đá cỡ lớn ở chỗ kín, nhét sâu phía trong quần lót. Lập tức, đối tượng bị khống chế và lập biên bản tại chỗ. Trong tư trang của người này còn có bộ dụng cụ chuyên để hút ma túy đá. Danh tính của đối tượng được làm rõ là Dương Văn Giang, sinh năm 1994, trú tại Vĩnh Hưng, Hoàng Mai. Đối tượng này từng có một tiền án về tội cướp tài sản. Người đi cùng Giang là Đặng Anh Tuấn, sinh năm 1993, trú tại phường Thanh Trì, Hoàng Mai. Tuấn cũng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Giấu ma túy đá vào hộp bánh cốm, đối tượng quay đầu bỏ chạy. Khi gặp 141 đấu tranh tại chỗ, Giang khai mua gói ma túy đá với giá 5 triệu đồng, mang về để sử dụng. Trên đường di chuyển, đối tượng này nghĩ rằng nhét gói ma túy vào vùng kín là sẽ an toàn, không ai phát hiện được. Do vậy, khi bị lực lượng 141 khống chế, Giang đã tỏ ra rất bất ngờ. Sau đó, tổ I-13-141 đã bàn giao hai đối tượng cùng tang vật về công an phường Vạn Phúc để xử lý theo quy định của pháp luật. Tổ công tác I-13-141 là một trong những tổ hoạt động hiệu quả, phát hiện nhiều vụ việc vi phạm pháp luật và bắt giữ các đối tượng giấu ma túy tinh vi, manh động. Vào tháng 11 năm 2018, tổ I-13-141 đã liên tiếp phát hiện các vụ tàng trữ ma túy, đối tượng bị bắt gồm cả nam và nữ. Trong đó, đối tượng nam bị bắt ngày 8 tháng 11 năm 2018 đã giấu hơn 100 viên ma túy tổng hợp trong quần lót, song vẫn không thể qua mắt các trinh sát của tổ. Đại úy Lê Mạnh Hưng, tổ trưởng tổ I-13-141, chia sẻ, các đối tượng tàng trữ ma túy thường rỉ tai nhau về cách che giấu rất tinh vi. Song với tinh thần kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm, chúng tôi luôn quan sát từng chi tiết nhỏ nhất để không bỏ lọt đối tượng và có thể phát hiện ra những hành vi tàng trữ ma túy tinh vi đó. Xem bài gốc tại đây. Thanh niên rủ nhau